Rồi bây giờ chúng ta sẽ lên hàng số 7. Các bạn cùng lên một xích cho mình. Mình tiếp tục móc bằng màu trắng nhé. Quay lại. Các bạn móc cho mình 43 mũi đơn liên tục. Sau khi móc xong 43 mũi đơn, chúng ta đến cái cụm bo tròn. Các bạn móc như sau. Chân đầu tiên một mũi đơn và chúng ta đánh dấu lại. Chân thứ hai một mũi đơn. Chân thứ ba một mũi đơn. Chân thứ tư một mũi đơn. Chân thứ năm hai mũi đơn cùng chung một chân. Chân thứ sáu một mũi đơn. Chân thứ bảy một mũi đơn. Chân thứ tám một mũi đơn. Chân thứ chín một mũi đơn. Chân thứ 10 một mũi đơn. Chân thứ 11 hai mũi đơn cùng chung một chân. Chân thứ 12 một mũi đơn. Chân thứ 13 một mũi đơn. Chân thứ 14 một mũi đơn. Chân thứ 15 một mũi đơn. Chân thứ 16 một mũi đơn. Chân thứ 17 hai mũi đơn cùng chung một chân. Và chân cuối cùng một mũi đơn. Các bạn đánh dấu điểm này lại. Tiếp theo các bạn móc liên tục cho mình 43 mũi đơn liên tục cho đến khi đến hết hàng số 7. Rồi mình đã móc xong hàng số 7. Bây giờ ở cuối hàng số 7 mình sẽ tiến hành đổi màu. Đổi qua màu đen. Mình sẽ lên một xích, lên hàng số 8, quay lại. Bỏ qua cái xích vừa lên, móc vào chân đầu tiên cho mình. Một mũi đơn. Sau đó móc 43 mũi đơn liên tục. Bây giờ đến phần bo tròn, các bạn móc như sau. Chân đầu tiên các bạn móc một mũi đơn. Chân thứ hai các bạn móc hai mũi đơn cùng chung một chân. Chân thứ ba một mũi đơn. Chân thứ tư một mũi đơn. Chân thứ năm một mũi đơn. Chân thứ sáu một mũi đơn. Chân thứ bảy một mũi đơn.
Chân thứ 8, một mũi đơn. Chân thứ 9, hai mũi đơn cùng chung một chân. Chân thứ 10, một mũi đơn. Chân thứ 11, một mũi đơn. Chân thứ 12, một mũi đơn. Chân thứ 13, một mũi đơn. Chân thứ 14, một mũi đơn. Chân thứ 15, một mũi đơn. Chân thứ 16, hai mũi đơn cùng chung một chân. Chân thứ 17, một mũi đơn. Chân thứ 18, một mũi đơn. Chân thứ 19, một mũi đơn. Chân thứ 20, một mũi đơn. Và chân cuối cùng, một mũi đơn. Chúng ta đã móc xong phần bo tròn. Tiếp theo các bạn móc cho mình 43 mũi đơn liên tục cho đến khi hết hàng 8 này. Sau hàng 8, các bạn lên một xích để lên hàng 9, mình vẫn móc bằng màu đen. Các bạn bỏ qua xích vừa lên, đâm kim vào mũi đơn tiếp theo. Tương tự như các hàng ở phía trước, móc cho mình 43 mũi đơn liên tục. Sau khi móc xong 43 mũi đơn, mình đến phần bo góc. Chúng ta móc cụm bo góc như sau. Chân đầu tiên một mũi đơn. Đánh dấu lại. Chân thứ hai một mũi đơn. Chân thứ ba một mũi đơn. Chân thứ tư một mũi đơn. Chân thứ 5, hai mũi đơn cùng chung một chân. Chân thứ 6, một mũi đơn. Chân thứ 7, một mũi đơn. Chân thứ 8, một mũi đơn. Chân thứ 9, một mũi đơn. Chân thứ 10, một mũi đơn. Chân thứ 11, một mũi đơn. Chân thứ 12, một mũi đơn. Chân thứ 13, hai mũi đơn cùng chung một chân. Chân thứ 14, một mũi đơn. Chân thứ 15, một mũi đơn. Chân thứ 16, một mũi đơn. Chân thứ 17, một mũi đơn. Chân thứ 18, một mũi đơn. Chân thứ 19, một mũi đơn. Chân thứ 20, một mũi đơn. Chân thứ 21, hai mũi đơn cùng chung một chân. Chân thứ 22, một mũi đơn. Chân thứ 23, một mũi đơn. Chân cuối cùng, chân thứ 24, một mũi đơn. Sau đó các bạn móc cho mình 43 mũi đơn liên tục để kết thúc hàng này, hàng số 9. Đây
Ok, mình đã móc xong hàng số 9, thì chúng ta lên hàng số 10. Các bạn lên một xích, mình vẫn tiếp tục móc bằng màu đen, quay lại. Và tiếp tục móc cho mình 43 mũi đơn liên tục. Đến phần bo tròn của hàng 10, các bạn móc như sau. Các bạn móc cho mình 7 mũi đơn liên tục. Một mũi rồi. 2. 3. 4. 5. 6. 7. Chân thứ 8 các bạn móc 2 mũi đơn cùng chung một chân. 1. 2. Chân thứ 9 các bạn móc 1 mũi đơn cho mình. Sau đó các bạn móc tiếp tục lặp lại 7 mũi đơn liên tục. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. Rồi, 2 mũi đơn vào chân thứ 8. Chân thứ 9, một mũi đơn. Lặp lại lần cuối cùng, 7 mũi đơn liên tục. 1 2 3 4 5 6 7. Rồi 2 mũi đơn cùng chung một chân. Chân cuối cùng, một mũi đơn. Chúng ta xong phần bo tròn. Các bạn tiếp tục móc 43 mũi đơn cho đến khi hết hàng số 10. Đây đến mũi cuối cùng của hàng số 10, mình sẽ đổi màu. Đổi sang màu trắng nhé các bạn. Lên một xích để lên hàng số 11. Quay lại. Bạn cũng móc cho mình 43 mũi đơn.
Sau khi móc xong 43 mũi đơn, chúng ta đến phần bo tròn. Các bạn cũng móc mỗi chân một mũi đơn cho mình. Sau khi móc phần bo tròn bằng toàn bộ mỗi chân một mũi đơn thì đến 43 mũi đơn còn lại, các bạn cũng móc mỗi chân một mũi đơn để kết thúc hàng số 11 cho mình. Tiếp theo lên hàng số 12, mình vẫn sử dụng màu trắng lên một xích. Quay lại và mình sẽ móc 43 mũi đơn liên tục. Xong 43 mũi, đến phần bo tròn chúng ta móc như sau. Đầu tiên các bạn móc cho mình 2 mũi đơn liên tục. 1 2 Chân thứ ba các bạn tăng mũi cho mình. Là 2 mũi cùng một chân đó các bạn. Theo móc 7 mũi đơn liên tục. 1 2 3 4 5 6 7 Rồi tiếp theo các bạn sẽ móc 2 mũi đơn liên tục cho mình. 1 2 Sau đó 2 mũi đơn cùng chung một chân. Rồi 7 mũi đơn liên tục. 1 2 3 4 5 6 7 Sau đó 2 mũi đơn liên tục. 1 2 Rồi 2 mũi đơn cùng chung một chân. 1 2 Và cuối cùng là 7 mũi đơn liên tục. 1 2 3
4, 5, 6, 7. Sau đó các bạn báo cho mình 43 mũi đơn liên tục.